đã từng sinh ra và lớn lên trên vùng quê ấy, được tắm mình dưới dòng sông nặng hạt Phù Sa, được vui đùa với những chòm cây rợp bóng, được ăn trái ngọt đầu mùa, được sống trong tình thương yêu bình dị, thì sẽ không bao giờ quên được tiếng gọi thân thương của người dân ở mảnh đất này. Chẳng hạn như ở trển, mình ơn, ngoài ngoại thì quen nhất là hai tiếng sao hè, nghe chân quê mà sao da diết quá. Không biết từ khi nào và ai là người đã gọi đầu tiên hai từ sao hè cho mảnh vườn phía sau nhà. Chỉ hai từ ngắn gọn thế thôi, nhưng đó là cả một vùng trời ký ức, chốn thần tiên của bao lứa tuổi thơ. Sau hè là nơi con lon ton theo má, theo bà đi hái rau, nhặt củi, hay rạng rỡ vui cười khi phát hiện trái chín trên cây. Sau hè cũng là nơi mà chúng ta cùng đám bạn tụ tập một thời khi những trưa buồn trốn ngủ. Sau hè là nơi ba ươm cây, má vung trồng để hoa trái xum xuê, là nơi cho con trẻ bao niềm vui bất tận. Nhớ lắm tiếng tu hú gọi sau hè, nhớ mùi ổi chín làm nôn nao lòng trẻ nhỏ. Quên sao được chùm khế vàng ươm lủng lẳng treo như ghẹo mắt người. Cây me già cả đám xúm nhau cùng hái trái. Hai tiếng sao hè không chỉ gợi cho ta nhớ về những điều thực tế, mà còn cho ta nhiều cảm nhận cung bậc của thanh âm. Tiếng lá đùa nhau mỗi bận gió lùa, tiếng chim muông trổ tài ca hát, tất cả cho ta một cảm giác thư thái trong những lúc tìm về chốn cũ. Thế đấy, cuộc sống luôn bắt đầu từ những điều bình dị. Nếu chúng ta biết yêu thương và gìn giữ, thì sẽ thấy rằng hạnh phúc luôn hiện hữu quanh ta.